Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, các tên Sama đoàn đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ thứ 2 trong khảo hạch đoàn đội, đặc biệt là Sama đoàn số 1 cấp sĩ. Bọn họ đã nhận được cơn mưa lời khen đến từ lĩnh đội Cao Anh Kiệt. Trong không khí hăng hái và tràn đầy phấn khích, tất cả mọi người đã di chuyển đến Kumaquan bằng phi cơ chuyên dụng. Ngay khi tới nơi, bầu không khí ở đây đã khiến tất cả mọi người phải choáng ngợp. Theo hiệu lệnh của tổng chỉ huy, tất cả các thành viên tân Sama đoàn đều tập trung ở sảnh hội nghị chấp chính. Không để bọn họ phải đợi lâu, nương theo tiếng bước chân vang lên, mọi người bản năng ngoái đầu nhìn hướng ngoài cửa. Chỉ thấy một nam một nữ dưới sự hộ vệ của vài binh sĩ toàn thân nhung trang đi vào sảnh hội nghị. Nhìn đôi nam nữ này, Long Hạo Thần ngẩn ra, không biết vì sao hắn có cảm giác quen thuộc. Trái lại, Thải Nhi ngồi sau lưng hắn thân hình khẽ chấn động, nhưng rất nhanh khôi phục bình thường, khuôn mặt xinh đẹp như cũ lạnh băng. Lúc này, Cao Anh Kiệt chuyển hướng bên dưới các thanh niên Sama đoàn bắt đầu giới thiệu. Vị này là Thành Khu Ma Quân sự Tổng trưởng Thánh Linh Tâm, Thánh Tổng trưởng đồng thời là Phó Thống soái Quân Ngự Ma, Thánh Minh tuổi trẻ nhất thích khách cấp Vương Thích. Cao Anh Kiệt chuyển hướng người phụ nữ, lúc này ánh mắt bà rơi vào đám người, ánh mắt hơi biến đổi, có bi thương, có nhớ nhung, còn có điều gì khác biệt. Vị này là đoàn trưởng Ma sư đoàn Thành Khu Ma, địa chủ phân địa Ma Pháp Thánh Địa tại Thành Khu Ma, Lam Nghiên Vũ, đại ma đạo sĩ. Sau khi trở về vị trí đài chủ tịch trước sự trầm trồ của đám tân Sama đoàn, Thánh Linh Tâm nói qua về tình huống hiện tại trong quân khu Ngự Ma và Thành Khu Ma. Nghe Thánh Linh Tâm nói, 10 thích khách trong tân Sama đoàn ngoại trừ Thải Nhi ra đều biểu lộ vẻ kích động và kiêu ngạo. Thành Khu Ma chính là thánh địa của thích khách, có thể tới đây tham chiến, đối với bọn họ mà nói là quang vinh cực lớn. Sau đó, các Sama đoàn được phân công vào các bộ binh doanh, từ bình thường nhất bộ binh chiến sĩ làm nên, cùng các chiến sĩ chung vai chiến đấu. Đương nhiên trong quân đội, mọi người không có bất cứ đặc quyền nào. Thời gian hội nghị rất ngắn, Thánh Linh Tâm nói xong bên ngoài tiến vào 10 quan quân, bọn họ là doanh trưởng 10 bộ binh doanh. Mỗi người dẫn một tổ tân Sama đoàn đi quân doanh báo danh, nếu đã tới nơi này, như vậy không thể lãng phí một chút thời gian. Đám Long Hạo Thần bị phân đến bộ binh doanh nhất của Trương Hải Vinh, doanh trưởng là một quan quân trung niên vạm vỡ. Mỗi một chiến sĩ Sama đoàn đều là thành viên của Liên minh Thánh Điện, chỉ là Trương Hải Vinh đối với lần gia nhập này của Sama đoàn không mấy thiện cảm. Những lá ngọc cành vàng này mỗi người thấp nhất tu vi cấp 4, chính mình có thể chỉ huy họ không? Nên biết bản thân Trương Hải Vinh cũng chỉ là một chiến sĩ cấp 4 mà thôi. Một khi trên chiến trường đám tinh anh không nghe theo lệnh, tự tiện hành động, chẳng những tác dụng không tốt còn mang đến phiền toái cho mình. Nhưng đang lúc gã lo âu thì Long Hạo Thần nói Sama đoàn số 1 sẽ hoàn toàn nghe theo lệnh chỉ huy, khiến gã toàn thân nhẹ nhõm. Đối với quân nhân mà nói, phục tùng mệnh lệnh của chỉ huy là việc quan trọng nhất. Trương Hải Vinh dẫn cả đám về chỗ nghỉ của quân đội, phân cho bọn họ một doanh trại, đồng thời phát cho cả đám mỗi người một bộ quân trang, sau đó cũng rời đi. Lúc này, một chuỗi tiếng sắt thép va chạm chói tai từ bên ngoài truyền tới. Bỗng chốc vang lên thanh âm ầm ĩ, dường như không khí trở nên náo nhiệt, cả đám chưa nghỉ ngơi được bao lâu thì bắt đầu có lệnh triệu tập của quân doanh. Long Hạo Thần mang theo đồng bạn vội vàng chạy tới trước mặt Trương Hải Vinh, hướng gã cúi chào. Rất nhanh, binh lính doanh nhất toàn bộ tập hợp. Tuy lúc này bầu trời đã đen, nhưng đội hình doanh nhất nghiêm chỉnh không chút rối loạn. Không lâu sau, dưới sự dẫn dắt của Trương Hải Vinh, tất cả chiến sĩ doanh nhất trèo lên đầu tường thành, bắt đầu tiến công bảo vệ thành Khu Ma. Đứng cạnh Trương Hải Vinh, Long Hạo Thần nhìn dưới thành, tầm mắt hắn chỉ thấy đông nghìn nghịt ma tộc, trong đó số lượng khổng lồ nhất là Trạch Lâm tộc Song Đao Ma. Một đống song đao ma đang dựa vào chân chất sắc bén không ngừng leo lên tường thành. Binh lính đầu tường thì bằng vào đá lăn, dầu hỏa, mộc thương, các loại vũ khí phòng ngự khẩn cấp phòng thủ. Sama đoàn số 1 trong tình huống này bắt đầu thể hiện ra ưu tú chiến đấu vượt trội, bao gồm cả Hàn Vũ, 7 người tập trung lại một chỗ, khu vực bọn họ đánh chém không một song đao ma nào có thể vượt qua. Đám người đứng phía sau chuẩn bị trợ giúp, thấy thanh niên Sama đoàn số 1 cấp sĩ cuồng mãnh, cả đám trợn mắt há hốc mồm. Đầu tường dài hơn 20 m có Long Hạo Thần, Từ Mã Tiêm và Vương Nguyên Nguyên, 3 người đã đủ. Gậy trúc trong tay Thải Nhi chấm đất, yên tĩnh đứng sau lưng Long Hạo Thần, nhưng ngũ giác của nàng mở ra, cảm nhận mọi thứ xung quanh. Hàn Vũ không nhàn rỗi, gã đã hoàn thành triệu hoán Tả Nhãn, một luồng sáng đỏ từ mắt Tả Nhãn phóng ra, không ngừng quét đầu tường, đích thị là chân Hắc Nhãn. Trần Anh Nhi đương nhiên giống như đợt trước, ở sau lưng Vương Nguyên Nguyên, dùng thanh âm thánh thót ngâm sướng chú ngữ. 7 người Long Hạo Thần tiếp tục công kích kèm hiệu quả phụ, leo một đoạn tường thành rộng chừng 100m mà phạm vi phòng ngự của doanh nhất tổng cộng chỉ 200m. Đến đây thì cũng hết tập 56 Thần ấm vương tọa. Diễn biến tiếp theo của trận đại chiến này sẽ ra sao? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha.